mình chơi bằng bội không à. Đó. Lắc qua trời. Cơn mưa nào không dứt. Đúng rồi nè. Hồi chiều thì không có mưa mà chắc giờ sẽ mưa lên. Ừ, trời rầm. Rồi, cho con em chào cả nhà nha. Chào cả nhà. Giờ thì bão tố giờ xong xuôi đó cả nhà ơi, rút gọng rồi. Giờ thì cho con em đang neo. Neo ngay cái mé cửa biển nè, chút nước lớn rồi chạy vô. Đổ đồ xong bắt mất cá cha làm món ăn cơm. Này tè thì mới xuất hành vậy cũng ổn hả cha? Sắc không chụp chặt là ổn rồi. Không lại rồi. Ôi, đâu mà. Tôm sắc. Cái tối này có tôm sắc hả cha? Con cá lưỡi châu quá ngon luôn cả nhà. Châu sức, cá lưỡi châu sầu ai méo miệng. Mưa, nãy mưa rầm rầm không có lớn mà rầm rầm. Giờ rất là lạnh luôn cả nhà. Giờ mà làm đồ canh nữa là thứ nào chịu nổi cha? Canh ăn cơm. Đây thành quả được các cơm thùng các cơm bự đây. Cơm đó thì bán cũng có giá lắm. Cá này về làm nóng. Mưa luôn rồi chơi. Em thủ ăn cơm chơi. Bây giờ có rau hái mớ lục bình đó đem nấu ăn chua cũng ngon mấy cha. Nè lục bình nè, cà chua chè, dưa chua. Cái gì châu không phải chua luôn hả? Cà chua đúng luôn đi. Chua. Chú từ trong luôn, mới lên luôn á. Miếng tôm nữa cả nhà. Tôm sắc nè. Trong đây nó còn mớ cá nữa nè. Cái giò lá muối. Bắt cá giò một con thôi. Cá nó ăn chua, nó cả chua rồi. Mà. Thôi bự vậy. Nhỏ thôi. Với vậy cá đối rồi chứ. Nhìn cá đối luôn. Cá lập sọp đi. Cá giò thì mình nấu cả chua nó mới ngon cả nhà. Rồi cho này vô luôn. Còn con cá đuối nhỏ nó chua chua có mặt gai á cha. Đây nè. Rớt xuống rồi kìa. Cá đuối á. Gai á chưa mặn. Cá ngát vô chặt gai nữa kìa. Cá dao lát lấy dao chặt. Rồi, về nhà đi tính.
quà mưa. Mưa chơi. Nhà cha đang câu cái bóng đèn lại cho nó sáng. Mưa quá mưa cả nhà. Ghe này thì không có cái mui giống như ghe kia, nên là cũng chịu dầm mưa. Chút nữa thì có hai cái bạc thả xuống. Đây nè cha, có bông dây à, cột vô. Nhà cha thả hai tấm bạc xuống nha. Cho mua nó thật. Cha mới vừa thay đồ xong rồi, cũng đỡ lạnh. Mưa gió lạnh lẽo quá trời. Cũng có may là có tấm bạc, phủ thẳng tấm bạc. Không thôi là dầm mưa luôn. Cái gì vậy? Nghe đường chạy lắc quá cha. Dòng mưa luôn. Tháng này là tháng mưa mà. Mưa chua hả? Mưa chua. Cá nấu dưa chua. Cá nấu dưa chua hả cha? Cá nấu dưa chua ăn cơm trong mưa luôn. Ừ lắc. Chạy nước mắm rồi thấy ra. Đây. Sôi rồi. Ok. Lắc qua lắc. Cá mình chơi bằng bội không à. Mình chơi bằng. Đây rồi. Thôi luôn mẹ ơi, chết ra lọt cái gì đó. Ở đây thì có cá đuối, cá đối, tôm sắt với lại ghẹ cả nhà, vài con cá đù lập sạp, lập sạp, con cá lư trâu sức. Nấu như vậy dưa chua. Đó, nó cần dưa chua. Mình nếm vô luôn. Cha nấu nhanh lẹ để ăn cái đợi mưa gió mưa lắm. Ở dưới miếng ớt cho mèo mèo luôn đây.
nhiều quá mưa rồi. Ở chưa chưa vô luôn. Lắc. Mưa tấp tấp nắp như vậy trời. Nấu nước canh là nấu nước ngọt nha nha, có đem theo nước ngọt nha, không phải nấu nước biển đâu. Nước biển nha, không được, nước biển mình để rửa cá, rửa rau thôi. Trời lạnh lạnh mà có nồi canh dưa chua ấm người lại. Lắc quá trời. Wow. Quá mưa lớn quá. Mưa quá mưa cả nhà ơi. Lạnh quá trời ơi. Nồi canh sưởi ấm lại không đây. Ấm người không cha? Cho ly lại. Cho không biết đi. Cho ấm người. Lạnh quá cả nhà ơi. Ai chín là cúng tay chưa? Không mày. Cả nhà ơi, nay mình chạy biển lại cả nhà ơi. Cả nhà dùng cơm canh dưa chua với mình là cả nhà. Mời nhà cơm với con em nha, lạnh quá cả nhà ơi. Quá lạnh. 8 người là em cha. Quá lạnh quá.
Nghe này cái mùi nó giọt quá, giọt cha. Ở nhà ăn cá với trâu ha. Trâu. Lạnh rung tay luôn chơi. Lạnh quá. Rồi canh sưởi ấm lại cả nhà ơi, sưởi ấm trái tim. Sưởi ấm bao tử lại. Giờ cũng 11 10 giờ mấy, 11 giờ khuya rồi đó. Đúng rồi nè. Chiều thì không có mưa mà chắc giờ sẽ mưa lên. Ừ. Trời rầm. Long dựng lên luôn chưa? Long dựng đứng luôn chưa? Đứng dở. Đứng dầm gió. Để gặp long, long tai mình dựng đứng luôn nữa nha. Lạnh nữa. Này, cố gắng thôi chạy. Chạy mùa mưa mình phải chịu rồi. Biển này trực tiếp là mùa mưa. Nhưng mà lại mùa mưa lại có đồ. Trực tiếp mùa mưa nhưng mà mùa mưa lại có đòn quá nha. Mùa mưa thì tôm cá nhiều. Cố gắng thôi. Lạnh chưa? Ấm rồi. Ấm. Chúng ta con em ăn cơm xong rồi cũng ráng chạy vô bờ cái này mưa. Ở quê nó còn dông nữa. Mưa dặm luôn. Nước lớn á cha, nước lớn lên dông mưa lên. Cái gì kìa? Tắp vô không? Cái ừ, tôi cài neo không? Mưa càng ngày càng lớn này. Hút cái dầu nữa nè, nó nóng quá luôn. Về chắc phải chỉnh sửa lại một chút cho cái mưa nó bớt giọt nhé. Để giờ mưa, mùa mưa này mình đi sóng gió lạnh lẽo.
lên nè. Rồi đó. Đâu? Mưa này mưa dầm mưa lâu hết đúng không? Dầm thì dầm hết rồi. Đúng rồi. Đúng. Lắc. Ghe đâu chạy vậy? Khỏi chỗ này. Đói, có đuối. Vâng hả? Đây nó bụng nè. Chiều giờ, ăn con có mì à. Trời mưa này nó bụng dữ đó. Dạ, nó ăn không? Làm phải ăn. Trời. Cho em vô cơm với cha luôn cả nhà ơi. Hãy để con em chạy vô bờ cái lạnh quá rồi. Đâu? Mưa gió rồi.